Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một cái lối chơi, một cái hướng xây dựng sĩ quan dành cho bộ binh theo đường đàm diện rộng AOE. Ok. Rồi thì như đã hứa với anh em là mình sẽ có video series về cái đơn vị bộ binh và cách xây dựng sĩ quan cũng như là cách build sĩ quan làm sao cho nó phù hợp với đơn vị bộ binh và cái lối chơi cụ thể của đơn vị bộ binh cho anh em xem. Thì đây là một trong số những video đầu tiên liên quan đến hướng xây dựng sĩ quan. Sau này thì sẽ còn có những video khác về cái hướng chơi khác, ví dụ như là supporter hoặc là dam dealer khác. Ok rồi, thì mình sẽ làm một cái slide ở đây để anh em có thể dễ dàng chúng ta theo dõi hơn nhé. Đó, tiêu đề của cái bài slide này đó chính là hướng dẫn anh em xây dựng các sĩ quan và lối chơi làm sao mà build theo đường AOE đan, tức là gây ra một cái lượng sát thương diện rộng cho các đơn vị có tên là bộ binh ở trong trò chơi game Warpath nhé. Về cái đơn vị này, về cái này thì trước tiên thì chúng ta sẽ có điểm qua một chút cái đặc điểm của đơn vị bộ binh, nhắc lại một chút để các bạn có thể cân nhắc xem là mình có phù hợp với cái lối chơi này hay không. Thì rõ ràng đơn vị bộ binh của chúng ta sẽ có khả năng rất cứng cáp khi ở trạng thái low cost và nó rất khó để có thể bị tiêu diệt nếu như không có các đơn vị pháo binh. Và đơn vị bộ binh sở hữu cái độ cơ động rất là cao, nó có tốc độ chạy rất nhanh. Và tốc độ nạp đạn cũng như tốc độ bắn cũng cực kỳ cao, và nó có khả năng hỗ trợ rất tốt cho các tập đoàn quân và hỗ trợ rất đa dạng cho rất nhiều các lối chơi sau này của rất nhiều các liên minh. Thì chúng ta sẽ có 3 cái đơn vị bộ binh mà mình đã có video clip giới thiệu trước đó rồi. Đơn vị bộ binh của Nga thì sẽ có lượng độ bền cao hơn và nhận được ít sát thương hơn, tức là nó sẽ cứng hơn so với các đơn vị bộ binh khác. Đơn vị bộ binh của Mỹ thì nó ở cân bằng giữa trạng thái về hỏa lực và độ bền. Và đơn vị bộ binh của Mỹ nó còn có khả năng ném ra một quả bom khói là có khả năng reset lại cái phần tải đạn của kẻ thù. Tức là kẻ thù nó đang tải được 2 giây thì ăn được quả bom khói thì nó sẽ phải nạp lại từ đầu. Và bộ binh của Đức thì sẽ có hỏa lực lớn và có thể gây ra được lượng sát thương lớn dành cho các đơn vị là giáp, tức là bắn nó sẽ đau hơn. Thì mục tiêu của cái bài build này nó sẽ hướng đến cái lối chơi sử dụng đơn vị bộ binh của Đức này với khả năng gây ra sát thương cực kỳ cao và sát thương diện rộng cực kỳ lớn. Thì đây chính là cái lối build dành cho các bạn và để dành cho video này. Ok. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ cùng điểm qua cái phần là sĩ quan. Thì sĩ quan trước 75 ngày chúng ta không có bất kỳ một sĩ quan nào tốt dành cho đơn vị bộ binh cả. Và hầu như thì cái lượng tượng vàng mà các bạn kiếm được thì mình khuyến cáo là chúng ta nên tiết kiệm tất cả những lượng tượng vàng để đầu tư cho các sĩ quan hiện đại sau này. Còn đối với những cái sĩ quan trước 75 ngày này thì có bao nhiêu chúng ta dùng bấy nhiêu. Trong đó thì các bạn lưu ý đến cô làng Percy, đây là cô làng miễn phí và chúng ta có thể sở hữu rất sớm từ cái sự kiện con đường ngoan cường. Nếu như các bạn vẫn chưa biết sự kiện này là gì thì các bạn có thể xem lại video clip của mình về cái sự kiện con đường ngoan cường ở phần bên trên của cái video này, mình sẽ để lại cái đường link đó. Còn lại những cái sĩ quan khác mà có thể nhận từ nguồn miễn phí, ví dụ như là Spanner, Bạch Lang và Mary, thông qua nhiệm vụ hàng ngày thì các bạn cứ có bao nhiêu tượng của 3 sĩ quan này các bạn cứ học skill dần. Còn đối với cỗ máy chiến tranh thì các bạn vẫn cứ mua ở trong cửa hàng liên minh, vẫn mua đều thôi. Đến khi nào nó max skill được thì ok, còn hiện tại thì cứ tiết kiệm tất cả những lượng tượng vàng các bạn có nhé. Rồi, ở đây dành cho những bạn mà chúng ta có khả năng tiêu phí một chút vào trong trò chơi game thì các bạn có thể đầu tư vào cái gói hàng ngày. Mỗi ngày các bạn bỏ ra 5 đô hoặc là 499 kim cương để mua cái tượng của Bạch Lang. Thì cái việc chúng ta mua tượng Bạch Lang thì nó sẽ giúp chúng ta có khả năng sở hữu cô làng này từ rất sớm. Thì đây là một trong số những sĩ quan của bộ binh và nó là sĩ quan rất tốt để cho các bạn có thể đầu tư và phải làm cái bước đệm để chúng ta xây dựng được cái đội hình này. Thì mình khuyến cáo là các bạn nên đầu tư một chút
vào trong cái gói hàng này, nó rất là rẻ thôi nhé. Ban đầu tiên thì chúng ta có bao nhiêu đội hình thì chúng ta cứ chơi bấy nhiêu thôi. Như ở đây thì mình triển khai một đơn vị bộ binh cấp bậc 2. Cái lưu ý duy nhất ở đây là các bạn cần phải quan tâm về mặt sĩ quan, thì chúng ta sẽ phấn đấu cố gắng làm sao có được 2 cái sĩ quan như ở trên màn hình mà anh em đang được nhìn thấy là Percy cộng với Bạch Lang. Đây là 2 cái sĩ quan rất tốt dành cho bộ binh ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Tuy nhiên ở trong giai đoạn đầu thì mình vẫn không có nhiều tượng, cũng như là cái chất lượng của bộ binh nó không cao, thì các bạn cần đầu tư dần dần và nhớ là đầu tư dàn trải một chút để có thể có lực để các bạn đi các màn chơi chiến dịch nhé. Chứ còn nếu như các bạn dồn tất cả toàn bộ những cái gì chúng ta có vào trong đơn vị bộ binh thì khả năng cái màn chơi chiến dịch của các bạn sẽ không thể chơi được, bởi vì nó sẽ khá là khó. Được ạ. Rồi về phần nghiên cứu thì do chúng ta chơi bộ binh của Đức cho nên toàn bộ cái nhánh quân đội thì trong giai đoạn đầu của trò chơi các bạn ôn in tất cả vào cái phần giữa cho mình, cái nhánh giữa. Còn đối với những cái nhánh còn lại thì các bạn chỉ nghiên cứu vừa đủ để mở khóa thôi. Trong đó cái mục cuối cùng là mở khóa level 200 thì các bạn chỉ cần một cái mục để mở khóa này thôi. Còn 2 đơn vị còn lại thì các bạn để nguyên. Chúng ta không cần phải nghiên cứu bởi vì chúng ta không có đầu tư vào những cái đơn vị đó nhé. Ok. Rồi, 3 cái sĩ quan miễn phí thì các bạn học những kỹ năng nào? Thì 3 những sĩ quan này chúng ta chỉ có thể kiếm được từ nhiệm vụ hàng ngày. Thì khi mà kiếm được nhiệm vụ hàng ngày, chúng ta nhớ là đầu tư vào những kỹ năng mà để phục vụ cho bộ binh của chúng ta có thể học được, hoặc là cho các đơn vị khác học được nhé. Thì trong đó là Mary thì mình khuyến cáo các bạn học cái kỹ năng số 2. Đưa cái kỹ năng số 2 này lên level 5 sớm nhất. Tức là chúng ta chỉ cần 180 tượng vàng của Mary là đã có thể có được kỹ năng này rồi. Còn Spanner thì chúng ta học cái kỹ năng số 3. Và cỗ máy chiến tranh, cỗ máy tác chiến thì các bạn có thể học một trong 2 cái kỹ năng có màu xanh mình đã tô sáng lên đó. Một trong 2 thôi nhé, để cố gắng đưa nó lên level 5 trước. Sau đó mình mới học các cái kỹ năng khác. Ok. Rồi, khi mà máy chủ của các bạn mở 75 ngày thì chúng ta sẽ có những cái đơn vị, những cái sĩ quan hiện đại và có khả năng nâng cấp lên đơn vị bộ binh hiện đại, thì lúc đó nó sẽ có khả năng cứng cáp hơn, gây sát thương nhiều hơn, và chúng ta có hỗ trợ thêm từ cái phần nghiên cứu. Thế thì khi mà mở các sĩ quan hiện đại thì chúng ta có rất nhiều các sĩ quan mới. Điều này có thể gây một phần cho các bạn cái sự lúng túng và bối rối và không biết lựa chọn những sĩ quan nào. Thì mình cố vấn và tư vấn cho anh em có thể lựa chọn sĩ quan là ngôi sao cô đơn. Đây là một anh chàng rất tốt dành cho bộ binh và mình đánh giá rất cao anh chàng này, và anh chàng này chính là bộ cốt lõi của cái hướng build này, hướng xây dựng đội hình này. Đó, là anh ta có khả năng gây ra sát thương AOE rất lớn, kết hợp với những quả mìn, quả bom ném ra của Bạch Lang thì nó sẽ gây ra một lượng sát thương cực kỳ cao, rất là khủng. Và anh ta hỗ trợ có khả năng tạo ra một lớp khiên khiến cho đơn vị bộ binh có thể cứng cáp hơn. Anh ta búp thêm một lượng độ bền là 25% độ bền và tăng kháng sát thương nổ lên đến 20%. Cái kháng sát thương nổ này thì đơn thuần là chúng ta chỉ có tác dụng khi mà đối đầu với các đơn vị về pháo binh thôi. Còn chiến đấu với xe tăng, trực thăng hoặc là các đơn vị bộ binh khác thì cái dòng này nó không có hiệu quả lắm. Ngoài ra thì anh chàng này có một cái kỹ năng cực kỳ tốt, đó là có thể tăng cường cái sát thương kỹ năng cho tất cả các sĩ quan đang được triển khai trên đơn vị bộ binh đó, lên đến 30% sát thương kỹ năng sĩ quan nữa. Đây chính là cái yếu tố cốt lõi của hướng build này. Đấy, gây ra sát thương kỹ năng rất lớn. Nó kết hợp với cái lượng hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan của anh chàng ngôi sao cô đơn là 1.500 và của Bạch Lang cũng là 1.500. Nó gây ra một sản lượng sát thương cực kỳ cao. Ngoài ra thì bộ binh khi mà có anh chàng ngôi sao cô đơn này thì sẽ nhận được ít sát thương hơn bình thường từ kỹ năng sĩ quan của địch ném vào trong trạng thái lô cốt của mình là 10%. Thì chúng ta hình dung là bộ binh cần phải duy trì đủ lượng thời gian để có thể xuất skill. Còn nếu như mà bộ binh mà không đủ thời gian thì không chiến đấu đủ thời gian thì khả năng tung ra các đòn đánh AOE này sẽ hiếm hơn. Cho nên là chúng ta cần phải duy trì cái trạng thái chiến đấu liên tục. Và đối phương khi mà ở trong trạng thái chiến đấu như vậy thì
các sĩ quan của đối phương nó cũng sẽ tấn công, nó cũng sẽ tung ra các cái đòn skill vào trạng thái băng cơ thì nó sẽ đau hơn. Nhưng ở đây chúng ta sẽ có giảm đi sát thương kỹ năng sĩ quan là 10%. Đồng thời là ở trạng thái low cost thì anh chàng này có thể hỗ trợ rất tốt cho đồng minh, cho những đơn vị mà ở trong cùng rally của anh chàng này. Thì đây là cái lối chơi, đây là cái main chính ở trong cái hướng dẫn build về đam AOE này. Ok. Rồi thì lúc đó thì chúng ta sẽ có một cái cặp sĩ quan nó nhìn như thế này. Thì lúc đó thì các bạn sẽ dùng toàn bộ những cái tượng vàng mà chúng ta tích lũy được từ trước 75 ngày thì mình tập trung nâng cấp vào anh chàng này. Trong đó thì cái lộ trình nâng cấp kỹ năng thì mình sẽ khuyến cáo là chúng ta nâng kỹ năng 1 để tăng cái lượng sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra. Sau đó chúng ta nâng cấp kỹ năng số 4, đúng không ạ? 1, 4 và cuối cùng mới là những kỹ năng 3 và 2. Đấy, là sau đó chúng ta sẽ thức tỉnh được anh chàng này. Thì đây là cái bộ core cốt lõi của cái hướng dẫn build này. Sau khi mà các bạn đã có Bạch Lang thức tỉnh thì cái sĩ quan tiếp theo mà các bạn có thể đầu tư cái gói hàng mua hàng ngày là 499 kim cương ấy, là chúng ta sẽ đầu tư vào Antonia Shevchenko. Và chúng ta cũng chỉ cần đầu tư cho cô làng này 180 tượng vàng thôi để học được cái kỹ năng số 4 của cô làng này. Cái kỹ năng số 4 này nó có khả năng tăng cường cái sát thương kỹ năng sĩ quan thêm 25% nữa. Nó rất là khủng bố, đúng không ạ? Thì cái kỹ năng này chúng ta có thể cho Bạch Lang học hoặc là cho ngôi sao cô đơn học, đều là tốt cả. Và cuối cùng cái nhìn trực quan hơn về cái khả năng học kỹ năng thì khi mà chúng ta đang có một cái đội hình như thế này, bao gồm ngôi sao cô đơn và Bạch Lang, thì mình có khuyến cáo với anh em 3 cái kỹ năng trong giai đoạn đầu tiên khi các bạn tiến tới 75 ngày và định hình cái lối chơi về bộ binh. Thì ngôi sao cô đơn chúng ta có thể học cái kỹ năng của Mary. Đây là kỹ năng mà mình đã khuyến cáo các bạn học tích lũy từ đầu trò chơi. Và cái kỹ năng tăng cường độ bền của Percy. Đó, hai cái kỹ năng này là hai kỹ năng miễn phí mà các bạn rất dễ có thể kiếm được để giúp các bạn duy trì được cái lối chơi này. Và Bạch Lang thì các bạn có thể học cái kỹ năng của cỗ máy chiến tranh, cỗ máy tác chiến, một trong hai kỹ năng. Bạn học kỹ năng nào của cỗ máy chiến tranh thì sẽ gắn cho Bạch Lang học. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ gắn thêm một cái kỹ năng về phòng thủ cho Bạch Lang. Thì mình đoán là trong giai đoạn này các bạn sẽ không có nhiều sĩ quan có skill level 2, 3, 4 để có thể học được. Thì các bạn có bất kỳ một cái sĩ quan nào thì các bạn cứ có thể triển khai được. Ngoài thì đây là 3 kỹ năng mà mình recommend anh em có thể học cho bộ binh trong giai đoạn đầu. Okay. Rồi cuối cùng là một cái bộ skill gọi là ở dạng late game, các bạn có thể chơi đơn vị bộ binh này với cái hướng học kỹ năng này cho đến cuối, cho đến khi hoàn thiện đơn vị bộ binh 9.2 để chuyển sang một đơn vị khác chẳng hạn. Thì cái kỹ năng mà mình khuyến cáo đầu tiên đó là kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan của bác sĩ đau đớn. Đấy, cái kỹ năng này nó sẽ tăng cường cho cả Bạch Lang lẫn ngôi sao cô đơn. Nó kết hợp với kỹ năng số 4 của ngôi sao cô đơn, nó sẽ khiến cho các sát thương gây ra từ đòn đánh AOE nó sẽ khỏe hơn rất là nhiều. Và mình khuyến cáo thêm anh em học thêm cái kỹ năng giảm sát thương kỹ năng của kẻ địch từ bá tước gai. Đó, cái kỹ năng nó sẽ kết hợp với bản chất của anh chàng ngôi sao cô đơn, nó sẽ giảm đi được rất là nhiều. Còn đối với Bạch Lang thì mình sẽ học kỹ năng của Antonia Shevchenko. Đó, và một cái kỹ năng cân bằng, bất kỳ kỹ năng cân bằng nào mà các bạn có thể học được. Thì ở đây mình có thể khuyến cáo các bạn chọn kỹ năng cân bằng của phóng viên hoặc là kỹ năng cân bằng của họa sĩ. Trong trường hợp là các bạn sẽ xây dựng anh chàng họa sĩ cho một đơn vị pháo khác thì mình sẽ lựa chọn kỹ năng cân bằng của phóng viên. Còn ngược lại thì các bạn có thể chọn cái kỹ năng cân bằng của anh chàng họa sĩ, đều tốt cả nhé. Thì đây là một cái hướng build, một cái hướng xây dựng sĩ quan đội hình dành cho đơn vị bộ binh theo đường AOE đang. Okay. Thì đặc điểm, lợi điểm và ưu điểm của cái hướng xây dựng này nó có khả năng là gì? Hoàn thiện cái đơn vị bộ binh của bạn từ rất sớm nhất có thể. Đấy, bởi vì bạn chỉ chuyên về chơi đơn vị bộ binh thì cái điều này nó cực kỳ là quan trọng. Và khi đơn vị bộ binh của bạn khỏe thì nó có khả năng counter lại các đơn vị trực thăng và xe tăng của đối phương rất là tốt. Đồng thời thì nó có khả năng gây ra lượng sát thương diện rộng cực kỳ cao. Đó, và rất dễ xây dựng sĩ quan. Từ đầu đến cuối các bạn chỉ
chỉ có đầu tư tượng vàng duy nhất là anh chàng ngôi sao cô đơn thôi, còn lại thì đều là miễn phí cả. Sau này thì các bạn có thể dùng tượng vàng để học tập các cái kỹ năng để hoàn thiện bộ kỹ năng của mình, thì lúc đó là tính sau. Còn nhược điểm của cái hướng dẫn của cái hướng build này là chúng ta sẽ đi các cái màn chơi chiến dịch rất là khó, bởi vì mình không tập trung vào đơn vị pháo, cho nên là clear cái màn chiến dịch nó sẽ khó hơn rất là nhiều so với những người chơi mà chuyên về hệ pháo. Được không? Và chúng ta sẽ cần phải né tránh những đơn vị pháo binh ở trên bản đồ. Đó, và đặc biệt là những đơn vị dàn phóng tên lửa, tức là chúng ta phải tránh xa những cái đơn vị này và không nên đại gần, mình đại khái là như vậy. Và đặc biệt là không nên đấu đối mặt đối với những đơn vị pháo binh hoặc là dàn phóng tên lửa. Trong khi đó thì hệ phát huy tối đa khả năng của nó là săn các đơn vị bộ binh của kẻ địch, săn các đơn vị trực thăng và xe tăng của kẻ địch, hoặc là làm các nhiệm vụ là bảo vệ, cover và làm tăng cơ trên chiến trường nhé. Rồi, hy vọng là cái lối chơi này nó sẽ giúp các bạn có thể có được niềm đam mê đối với đơn vị bộ binh và cách tiếp cận đơn vị bộ binh nó dễ dàng nhất có thể nhé. Còn video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip tiếp theo liên quan đến hướng dẫn chơi, hướng dẫn xây dựng đội hình và hướng dẫn build sĩ quan dành cho đơn vị bộ binh nhé. Ok, rồi xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Quên mất, sắp tới chúng ta còn có một sĩ quan dành cho đơn vị bộ binh nữa, cũng có khả năng gây ra lượng sát thương AOE rất lớn đi kèm cùng với đợt xuất hiện của Marco Rossi. Và khi mà nữ sĩ quan đó ra thì chúng ta sẽ có một video clip khác hướng dẫn build nó khỏe hơn, và bạn có thể sử dụng nữ sĩ quan đó thay cho Bạch Lang được nhé. Rồi, bây giờ xin chào, goodbye.